Đâu con gì ở chỗ nào? Rồi vô. Để xử lý nhá. Thôi này bắt. Bắn chết đi. Đi bỏ đây. Con này không đâu. Ủa. Anh em phải thôi. Wow. Kìa. Nó mổ. Ui. Hàng này nguy hiểm đấy. Tấn công ấy. Ui. Ui. Nó còn ác lắm nhá. Hãy để cứu đi. Đây. Sống mới tốt. Chạy đâu? Hàng nằm luôn. Đâu? Hàng nằm. Wow, Ôi con này không? Con này nó mổ đâu? Mổ vào mông á? Có bình gì chảy máu không? máu đâu? Thôi. Wow, đâu rồi? Tại đây. Wow. Mổ luôn rồi. Hả? Mổ tay rồi. Vẫn còn à? Vẫn còn. Ôi, bên trong hàng rộng lắm. Có cái gì để nào? Đây, cuốc đây. Con đây. Cẩn thận đấy. Ui, trốn đây nữa. Cẩn thận rồi. Vù nó vừa đấy. Cẩn tay em rồi. Đào đây. Đâu. Xe ra nào. Cuốc này. Đây, anh cúi thảo lên cái túi đi. Để trông thảo bắt. Lên túi đi. Bỏ ra. Nó cắn vào chỗ nào chứ? Cắn vào mông à? Ô thế vậy con này có độc không anh hả anh luôn á? Con này có độc, bạch ra để hút máu đi. Quên hút máu đi, quên này. Hả? Hút máu độc của mông đi. Máu lại lan đục đã rửa ra. Thằng cô này, anh để cô đâu? Đừng theo cô này không. Đây. Nó bật cái cháu cô. Để anh để cô cho cô này. Cô này không quen. Không được, cô này không thua, nhìn cái kiểu Nó cái cô này cô nhiều nó bị cong nữa rồi. Cong nữa rồi. Cái nữa nó bị cùn nồi sao ấy. Hôm nào chị Em thăm cái bộ thuốc mới đi chứ con này không có rừng đâu. Dùng thì biết là dùng cực mà nó không ấy. Đúng là không phải thuốc của mình, nó không chuyên nghiệp. Không phải đồ của mình đâm ra là con thua. Đúng rồi. Cái thuồng của ông kia đâu? Ông vác cái thẳng đâu? Đấy, thuồng sân này. Một số nó mày ạ. Còn này. Xe chỉ có một con đấy. Không, vừa nhìn nữa vì thôi cái Quyền nó bị cắn đây. Đấy, em bị cắn phát đây. Đây vết đây này. Để cáo này ra lắm. Để xem mới tính cáo. Đây, cứ để sân cái cáo. Nó nằm vườn trên đường mình à? À đấy trồng rồi. Xong rồi. Ê. Anh con rồi. Ê, cổ phần con rắn nó mổ đi ăn. Còn chưa trồng thì mổ này. Chào đi. Nó bớt đi. Oh my god. Quai, seu app de vídeos curtos.